Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 47, sau khi Man Càn phát hiện ra Đỗ Trung Quân thì lập tức không nói lý lẽ mà phóng thẳng đến chỗ hắn muốn lấy mạng. Đỗ Trung Quân dĩ nhiên không đấu lại được, đã đem huyết linh phủ ra trấn áp. Man Càn biết nếu liều mạng thì cả hai đều lưỡng bại câu thương, vì thế hắn quyết định bỏ qua cho tên ma đạo kia lần này. Sau đó lấy đại cục làm trọng, hai đoàn người đã nhập làm một. Tuy giữa hai bên có hiểm khích, nhưng vào lúc này không có ai động thủ. Tuy nhiên trong lúc phi hành, Long tộc, Tán Ma, Tán Tiên, ba phe nhân mã không hẹn trước nhưng đều tập trung lại với nhau. Tương tự bạo loạn Tinh Hải, Hồng Hoang cùng bọn Tần Vũ cũng tập trung với nhau, hình thành hai nhóm nhỏ. Tần Vũ mặc dù di chuyển nhưng vẫn không ngừng tu luyện. Hiện tại trong đan điền Tần Vũ đang lơ lửng một hỏa cầu rất lớn, có vẻ giống như mặt trời vậy. Từng cỗ năng lượng nóng bỏng đều tập trung về phía đan điền. Lần này hắn đột phá hàng tinh kỳ, khiến mọi người xung quanh không khỏi nhìn ngó. Đây là cảnh giới cuối cùng của tinh thần biến do sư tôn truyền lại. Con đường tu luyện sau này phải dựa vào bản thân hắn tự sáng tạo ra mà thôi. Sau gần 3 năm lặn lội, cuối cùng cả đám cũng đến Tử Vong Thâm Uyên. Nơi đây sâu không nhìn thấy đáy, đồng thời vô số đao phong từ trong xuất ra, cùng với tử sắc thiên hỏa phun trào, thêm cả bích lục sắc hàn khí không ngừng lơ lửng giữa không trung. Tử Vong Thâm Uyên đơn giản là một địa ngục. Dựa theo địa đồ của mỗi bên có được, hai nhóm người đồng loạt tách nhau ra hai hướng đối lập. Đám Tần Vũ đi về bên trái, còn lại phe Tán Tiên, Yêu Ma, Long tộc sẽ hướng phải thẳng tiến. Đoạn đường đám Tần Vũ tiến vào vô số ảo cảnh, nhưng chung quy không gặp nguy hiểm gì. Sau khi tiến vào, cả không gian yên tĩnh đến đáng sợ. Trên mặt đất rộng lớn vô biên này không có cỏ cây, không có đá sỏi, chỉ có đất vàng. Ở đây chỉ có 3 cây thạch trụ đứng cô đơn. 3 chữ nghịch ương cảnh gây ra cho người ta một sự áp bức vô tận. Sau đó Tần Vũ khởi động Phá Thiên Kiếm chuẩn bị đưa mọi người vào trong tìm kiếm bảo vật, thì thấy đám người kia xuất hiện. Trên mặt đen kịt, tóc tai cháy xém trông vô cùng thảm hại. Man Càn không khỏi cao hứng cà khịa bọn chúng một phen, sau đó mới tiến vào. Trên mặt đất vô biên, 3 cây thạch trụ cô độc đột nhiên lay mạnh, phát ra từng đạo sóng âm mang theo lực phá hoại cực kỳ kinh nhân. Không khí chấn động, hỏa diễm phun ra từ lòng đất, hàn khí từ 4 phương 8 hướng bay tới. Trong thế giới bạch quang này, căn bản khó mà cảm nhận được thời gian trôi qua, nhưng đột nhiên bạch quang bắt đầu yếu dần. Đám Tần Vũ bất giác nhìn ra bốn phía, bạch quang từ từ tan mất, đồng thời kiếm khí cũng biến mất. Nước dưới khe chảy róc rách, lá rụng bay bay trong không trung, có cầu có suối, một thế giới vô cùng đẹp đẽ xuất hiện trong mắt mọi người. Rất nhanh cả đám đều thấy phe phái phía đối diện xuất hiện. Nơi bọn họ tọa lạc lúc này là cảnh thứ nhất của nghịch ương cảnh, chính là Minh Tâm cảnh. Nơi đây khi xuất hiện không được gây ồn ào, nếu không kết cục không đơn giản chỉ là trọng thương. Đỗ Trung Quân vừa đến nơi cao hứng quá hét lên phân khích, bỗng phun ra một ngụm tiên huyết trọng thương. Đám người xung quanh chỉ dám bụng miệng, không dám cười lớn. Trong Minh Tâm cảnh cũng không được động thủ, nếu không hậu quả còn nghiêm trọng hơn. Một lần nữa Man Càn nhắc nhở, Tần Vũ ghi nhớ trong lòng, cảm thấy may mắn khi quyết định đi cùng những người này, nếu không đã phạm phải cấm kỵ mà đi gặp Diêm Vương từ lâu. Ta là nghịch ương tiên đế, hoan nghênh các vị tới nghịch ương cảnh. Một đạo thanh âm đạm bạc vang lên trong trời đất vô tận. Người muốn vào nghịch ương cảnh có của tiên giới, có của ma giới, sợ rằng có cả của yêu giới nữa. Ha ha, nơi ở của một kẻ sắp chết như ta mà hấp dẫn được nhiều người tới như thế, đúng là tự hào. Sau đó chỉ dẫn bọn họ đến Tán Bảo Nham nhận quà gặp mặt. Tán Bảo Nham phân làm 2 tầng, tầng trên có hơn chục kiện cực phẩm tiên khí, hình dáng phần lớn không giống nhau, thậm chí có một bộ chiến giáp cực phẩm tiên khí, đồng thời còn có một bộ vũ khí đặc biệt. Nghe đến đây mọi người nhất thời phấn chấn, hai mắt sáng ngời. Lúc này thanh âm của nghịch ương tiên đế vốn đạm bạc đột nhiên trở nên lặng lệ. Trong này có người của tiên giới, ta khuyên trước là kẻ này nên bỏ cuộc. Tế từ tiên giới không phải người của Vũ Hoàng thì cũng là của Huyền Đế. Hai tên hỗn đàn này cũng muốn lấy đồ của ta. Nằm mơ. Nghịch ương tiên đế đầy giận dữ. Tên tiểu gia hỏa tới từ tiên giới, đừng nói ta không cho người cơ hội, ta chỉ tăng độ khó của người lên gấp 3 lần mà thôi. Hoa Nhan nghệt mặt, nguyên cả đám người Man Càn, Đỗ Trung Quân, Ngao Phụng, Phương Điển đều đồng loạt nhìn về phía Hoa Nhan không khỏi mừng thầm. Độ khó tăng lên không chỉ mỗi việc khả năng lấy được bảo bối giảm thiểu, mà quan trọng nhất là Hoa Nhan hắn có thể mất mạng trong nghịch ương cảnh này. Sau đó cả đoàn người tiến về phía trước đi đến Tán Bảo Nham. Tuy nhiên đi hết Minh Tâm cảnh vẫn không có phát hiện. Nghịch ương tiên đế thật vui tính, chỉ nói có Tán Bảo Nham, nhưng nghịch ương cảnh lớn như thế, ai biết Tán Bảo Nham ở đâu chứ? Đột nhiên mắt Tần Vũ giật giật, nhìn về phía trước nơi phát ra thanh âm. Ở đó chỉ có một cái thác cao vài chục trượng, dòng nước trắng xóa đập xuống mặt trước trong cái đầm phía dưới. Trên vách đá cự đại bên cạnh cái thác có ghi 3 chữ lớn màu đỏ, Tán Bảo Nham. Rất nhanh mọi người phi thân đến khát khao chiếm lấy bảo vật. Đến đây thì hết tập 12/4 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.